Kiếp trước, gia đình tiểu thụ vì muốn cướp danh phận quý giá của anh ấy, đã bán anh ấy sang Myanmar làm nô lệ, cha bị họ thả rắn độc cắn chết. Mẹ cũng bị họ gài bẫy ngoại tình, cuối cùng bị ép nhảy sông mất mạng. Đến lúc chết, anh ấy vẫn không biết gia đình tiểu thụ bán anh ấy đi, chỉ để loại bỏ rắc rối cho con gái ruột của họ. Sống lại một đời, anh ấy quyết định trả thù tất cả. Dương Giao nhìn mẹ mình sau bao năm không gặp. Trình Giao lập tức lao tới ôm lấy Lý Thục Phân. Mẹ ơi, con nhớ mẹ lắm. Con ngốc, sao thế này? Mẹ là người khổ mệnh, cưới cha bao năm mà không mang thai được. Vì thế, bà Trần xem anh cả và chị dâu như cái gai trong mắt. Cái rằm trong thịt, Trần Quang Huy không chỉ phải nộp tiền làm việc ở mỏ than mỗi tháng cho bà Trần, Lý Thục Phân còn phải gánh những việc nặng nhọc nhất trong nhà. Hai người kết hôn chưa lâu, bà Trần không biết từ đâu mang về một bé gái sơ sinh, đưa cho hai vợ chồng, bảo rằng đây là đứa trẻ bị bỏ rơi nhặt được bên đường. Từ đó, Lý Thục Phân và chồng coi đứa trẻ bị bỏ rơi này như con gái ruột. Nghĩ đến những chuyện này, Trình Giao nước mắt không ngừng rơi. Hôm nay là ngày mồng 2 tháng 4, theo ký ức kiếp trước. Ngày mai là ngày cha gặp chuyện. Mẹ, cha đâu rồi? Cha con mai được nghỉ. Chắc sáng mai sẽ về đến nhà. Theo hồi ức kiếp trước, tôi nhớ rõ mỏ than nơi cha làm việc. Vì lãnh đạo đột nhiên đến kiểm tra, thời gian nghỉ sẽ được đẩy lên tối nay. Nghĩ đến việc sắp gặp lại cha sau bao năm, Trình Giao mừng đến rơi lệ. Kiếp này, cô tuyệt đối không để cha vô cớ ra đi nữa. A Giao, con có chỗ nào không khỏe sao? Mẹ đưa con đi trạm y tế xem nhé. Con khỏe lắm, không sao đâu. Chỉ là gặp ác mộng thôi. Mơ chỉ là giả, không cần sợ đâu. Đi, chúng ta ra ngoài nào. Bà nội có việc tìm con. Dạ, ra ngoài, Trình Giao nhìn bà Trần đang tỏ vẻ như một bà nội hiền từ, chẳng lộ chút gì bất thường. A Giao, sắp tới chú Út và thím Út sẽ về. Con đi chợ mua ít thịt về nhé. Dạ, bà nội. Nhìn bóng lưng Trình Giao rời đi, ánh mắt bà Trần lộ đầy vẻ xấu xa. Sớm biết năm đó, nên ném đứa con hoang này xuống sông cho chết đuối. Để giờ khỏi sống mà lãng phí cơm. Lúc này, Trình Giao nhìn ngọn núi lớn trước mặt. Cô muốn cả nhà ba người rời xa đám người này và trả thù cho suôn sẻ. Phải tận dụng ngọn núi này, kiếm được khoản tiền đầu tiên sau khi sống lại. Đi chưa được bao xa, đã nghe tiếng kêu của dê con. Lập tức đi về phía tiếng động. Chẳng mấy chốc phát hiện ba chú dê con cạnh bụi cỏ. Trình Giao bỏ hết mấy chú dê con vào gùi, rồi lại tìm thấy một báu vật trong đám cỏ. Một cây nhân sâm rừng trông rất đẹp. Trình Giao lập tức nhận ra, cây nhân sâm rừng này ít nhất 50 năm tuổi. Trình Giao đi sâu vào núi một lúc, kết quả lại tìm thấy nấm bụng bò hiếm có. Nấm bụng bò hoang dã có giá trị dinh dưỡng rất cao. Sau này còn được bán đến vài nghìn đồng một cân. Thu hoạch xong nấm bụng bò, cô không dừng lại nữa, bước nhanh về phía huyện thành. Cô đến chợ phiên, tìm một chỗ, rồi lấy dê con và nấm bụng bò trong gùi ra, đặt hết lên sạp. Dê con dễ thương và nấm bụng bò mới hái nhanh chóng thu hút sự chú ý của mọi người. Cô gái nhỏ này, nấm bụng bò bao nhiêu tiền một cân? Chị ơi, mắt chị tinh thật. Đây là nấm bụng bò hoang dã em vừa hái. Tươi lắm luôn, nấu canh hay sao đều ngon. 6 đồng một cân. Chị xinh thế này, em tính chị 5 đồng một cân thôi. Thấy em nói chuyện ngọt ngào vậy, thì cho chị 2 cân nhé. 2 cân 2 lạng. Em tính chị 2 cân thôi. Nghe Trình Giao nói 2 cân 2 lạng tính 2 cân. Người phụ nữ trẻ càng vui hơn, lập tức lấy 10 đồng trong túi đưa cho Trình Giao. Cảm ơn em nhé cô, không có gì đâu chị. Ngon thì mai chị quay lại nhé. Cô gái, dê con này bán thế nào? Dì ơi, mắt dì tinh thật. Dê con này đều là dê hoang dã, 21 đồng một con. Sao đắt thế? Nghe nói đồ hoang dã khó nuôi lắm. Mấy thứ này hay nổi nóng. Rồi mẹ dê là không chịu ăn cỏ. Thôi, tôi không mua nữa. Dù nói vậy, nhưng mắt vẫn dán chặt vào mấy chú dê con.
Trình Giao là người khéo léo. Nhìn cái là biết đối phương nghĩ gì. Dì ơi, dì xem dê con này trông đẹp thế nào. Dì lại có lòng muốn mua. Em tính dì 20 đồng một con. Dì đừng lo, răng rời mẹ dê là chúng không ăn gì. Chuyện đó không có thật đâu. Không tin gì nhìn này. Nói xong, Trình Giao lấy một nắm cỏ trong gùi, đặt giữa mấy chú dê con. Ba chú dê con lập tức nhai nhóc nhép. Thấy vậy, mắt người phụ nữ trung niên sáng rực. Dì ơi, giờ thịt heo cũng 5 đồng một cân. Dì bỏ 20 đồng mua một chú dê con. 2-3 tháng là nó lớn hơn 50 cân. Mà nuôi dê chỉ cần cho ăn cỏ, chẳng tốn chi phí gì. 20 đồng không mua nổi 50 cân thịt heo đâu. Mà khi dê lớn lên, còn có sữa dê để uống. Nuôi dê sinh dê con cũng chẳng tốn gì. Mà sữa dê lại rất bổ. Đến lúc đó còn vắt sữa dê cho con trai uống. Cô bé này tuổi không lớn, nhưng người lại rất lành lợi. Thế thì tôi lấy cả 3 con. Dạ, cảm ơn dì nhiều. Bán xong dê con chưa đầy 1 tiếng, Trình Giao đã bán hết 10 cân nấm bụng bò. Sau đó, Trình Giao đến một tiệm thuốc. Ông chủ, nhờ ông xem cây nhân sâm này đáng giá bao nhiêu. Nếu tôi không nhầm, cây nhân sâm rừng phẩm chất tốt này ít nhất 50 năm. Là báu vật hiếm có khó tìm. Dù trong lòng rất bình tĩnh, nhưng ông chủ vẫn tỏ vẻ không quan tâm. Cái này chỉ là nhân sâm nhỏ thường thôi, nhiều nhất tôi cho cô 5 đồng. Cái gì mà có 5 đồng? Ông chủ, ông định lừa trẻ con à? Đây là nhân sâm núi hoang dã tứ phẩm chính gốc. Ông chủ, nhà tôi bao đời làm nghề y. Tôi cũng biết y thuật. Ông đừng hòng lừa tôi. Cây nhân sâm núi này, thấp nhất ông phải trả 1.500 đồng. Con bé này mà cũng biết tứ phẩm. Nhìn mới tầm 17-18 tuổi. Rõ là nhà nghèo khổ. Nó hiểu gì đâu, chắc chỉ đang làm ra vẻ thôi. Thôi được, tôi thấy cô cũng khổ sở. Cho cô 100 đồng vậy. Xin lỗi, thấp nhất 1.500. Nếu ông không muốn mua, tôi sang tiệm đối diện hỏi thử xem. Trình Giao quay người bước sang bên kia. Loại nhân sâm núi tứ phẩm này, ít nhất cũng bán được khoảng 2.000 đồng. Trình Giao vừa đi, đã bị ông chủ chặn đường. Cô gái nhỏ, đợi chút. 500 đồng, không bớt một xu. Được, 1.500 thì 1.500. Đưa nhân sâm núi đây cho tôi. Một tay giao tiền, một tay giao hàng. Được, theo tôi nào. Tôi lấy tiền cho cô. Bán xong, Trình Giao vừa bước ra ngoài, bị một người đi tới va phải. Trình Giao lập tức thấy không ổn. Sờ vào túi, phát hiện tiền trong túi đã biến mất hết. Lập tức nhặt cây gậy bên cạnh lên, ném về phía tên trộm. Trúng ngay đầu tên trộm. Tên trộm ngã nhào xuống đất. Tiền của cô đây mà cũng dám lấy. Chán sống rồi sao? Mau trả tiền đây cho tôi. Tên trộm không ngờ Trình Giao lại mạnh mẽ vậy. Run rẩy lấy tiền ra đưa cho Trình Giao. Cảnh này vừa hay bị người đàn ông bên chiếc xe jeep ở ven đường nhìn thấy. Anh ta đứng ngay cạnh xe. Anh Cừu, anh thấy chưa? Cô gái kia giỏi thật đấy. Đúng lúc đó, ai đó bất ngờ ném về phía Trình Giao một chai rượu. Trúng ngay trán Trình Giao. Trình Giao chỉ thấy tối sầm trước mắt. Thấy cảnh này, Quyền Cừu vội chạy tới, đưa cho cô một chiếc khăn tay. Bạn nhỏ, bạn không sao chứ? Dùng cái này lau tạm đi, Trình Giao. Khẽ cau mày, nhìn người đàn ông trước mặt. Chỉ một cái nhìn đã biết người này không tầm thường. Cảm ơn anh. Bạn nhỏ, đầu bạn bị thương rồi. Giờ đang là mùa hè, nếu không xử lý, vết thương dễ bị nhiễm trùng. Bệnh viện hơi xa chỗ này. Tôi có xe, có thể đưa bạn đi. Tôi là Thẩm Cảnh Ngôn. Đây là giấy tờ của tôi. Thấy Quyền Cừu là sĩ quan tại ngũ, Trình Giao không do dự nữa, theo sau Quyền Cừu lên xe. Bạn nhỏ, tôi ra ngoài đợi bạn. Có gì cứ gọi tôi bất cứ lúc nào. Dạ. Trong phòng khám, bác sĩ vừa băng bó vết thương cho Trình Giao, vừa dặn dò. Cô bé, giờ trời nóng, vết thương dễ bị nhiễm. Khi tắm phải chú ý một chút, đừng để dính nước, nếu không sẽ để lại sẹo. Dạ, cảm ơn bác sĩ.
Cho tôi hỏi, tôi có thể mua ít huyết thanh rắn hổ mang được không? Huyết thanh rắn hổ mang, bình thường. Chỉ khi bị rắn cắn mới cần huyết thanh giải độc. Cô bé này muốn huyết thanh làm gì? Thấy sự nghi ngờ trong mắt bác sĩ, Trình Giao giải thích. Cha tôi làm ruộng thì bị rắn hổ mang cắn. Bác sĩ ở làng nói chỉ có tiêm huyết thanh rắn hổ mang mới cứu được. Trình Giao nhớ rõ, kiếp trước, con rắn cắn chết cha là rắn hổ mang đuôi ngắn. Nên Trình Giao phải chuẩn bị thật kỹ. Cô bé đợi chút nhé. Băng xong vết thương cho cô. Tôi sẽ đi làm đơn. Cảm ơn bác. Trình Giao mua huyết thanh rồi bước ra ngoài. Băng bó xong rồi. Tôi là Trình Giao. Hôm nay cảm ơn anh nhiều. Chỉ là chuyện nhỏ thôi. Bạn ở đâu? Chúng tôi tiện đường đưa bạn về. Kiếp trước, gia đình tiểu thụ phá hủy dung nhan cô rồi bán sang Myanmar làm nô lệ. Cha còn bị họ thả rắn độc cắn chết, sống lại. Vào ngày trước khi cha bị hại, kiếp này cô quyết trả thù tất cả. Tiếp đó, Trình Giao băng bó xong ở bệnh viện. Mua huyết thanh rắn cho cha rồi bước ra. Xong rồi. Tôi là Trình Giao. Hôm nay cảm ơn anh nhiều. Chỉ là chuyện nhỏ thôi. Bạn ở đâu? Chúng tôi tiện đường đưa bạn về. Anh Cửu muốn đưa người về. Hiếm có thật đấy. Ở Kinh Thành, bao mỹ nhân tranh nhau đến gần. Chẳng thấy anh Cửu để mắt đến ai. Chuyện này còn hiếm hơn mặt trời mọc đằng Tây. Không phiền anh đâu. Tôi tự đi bộ về được. Trình Giao không để anh ta kịp nói thêm. Quay người bước đi. Anh Cửu, anh có phải vừa gặp đã thích cô ấy không? Tôi không thích con cái nhỏ hơn tôi 3 tuổi. Con cái nhỏ quá ngây thơ. Sau này sẽ có khoảng cách. Với lại cô ấy đẹp quá. Cậu chưa nghe câu nói sao? Câu gì? Hồng nhan hòa thủy à? Cô ấy không phải kiểu tôi thích. Tôi cả sau này anh sẽ cưới cô ấy. Sao lại có người không thích người đẹp chứ? Tôi cũng bỏ tay luôn. Sao giờ con mới về? Bà nội, xin lỗi bà. Hôm nay đi đường núi. Con không cẩn thận ngã chảy đầu. Được một người tốt đưa đến bệnh viện. Nên về nhà muộn. Sao không ngã chết luôn? Đứa nhỏ này đúng là dai. Quả là sống lâu ngàn năm. Thịt tôi bảo mua và tiền thừa đâu? Thịt đây ạ. Nói xong, lại đưa tiền trong túi cho bà Trần. Xong rồi thì mau đi nhóm lửa nấu cơm đi. Sau khi cơm xong, Lý Thục Phân nhìn thấy đầu Trình Giao. Giật mình hoảng hốt. À Giao, đầu con sao thế? Vừa nãy ngã ở trên núi. Không sao đâu mẹ, đã băng ở bệnh viện rồi. Mẹ đừng lo. Sao lại bất cẩn ngã thế? Có nặng không? Không nặng, chỉ chảy chút ra. Mai là khỏi thôi. À mẹ này, mẹ định bao giờ? Cùng cha đưa con đi tìm ông bà ngoại. Đợi con thi đậu đại học, mẹ với cha sẽ đưa con đến nhà ông bà ngoại. Kiếp trước mẹ cũng nói vậy. Tiếc là sau đó họ chưa kịp thấy con thi đại học. Đã bị hại mất rồi. Kiếp này con phải thực hiện nguyện vọng của mẹ. Đưa mẹ tìm ông bà ngoại. Cả nhà đoàn tụ. Mẹ, tối qua con mơ một giấc mơ. Mơ gì? Đợi. Cha về nhà. Con sẽ kể cho mẹ nghe. Đến chiều, Trần Phú Quý và Mã Hiểu Lan dẫn theo con trai Trần Quang Tông. Cả nhà 3 người trở về. Ôi Quang Tông, cháu yêu quý của bà. Các con cuối cùng cũng về rồi. Anh cả chị dâu và anh Giao đâu? Nhắc đến gia đình 3 người đáng ghét kia, ánh mắt bà Trần lập tức lóe lên vẻ xấu xa. Đứa con bất hiếu đó bảo là sáng mai mới về nhà. Mẹ con nó đang trong nhà. Vừa dứt lời, Lý Thục Phân dẫn Trình Giao từ trong nhà bước ra. Chị dâu Mã Lan nói giọng rất dịu dàng. Nếu không có ký ức kiếp trước, Trình Giao không thể tin nổi, người phụ nữ này lại độc ác đến vậy. Em dâu về rồi à? Ăn chưa? Chúng tôi ăn ở huyện rồi. Ánh mắt Mã Lan lại dừng trên mặt Trình Giao. Trình Giao trông quá giống người nhà họ Triệu. Tuyệt đối không để nhà họ Triệu thấy cô. Nếu để nhà họ Triệu nhìn thấy, chắc chắn sẽ sinh nghi. Người như cô ta sao xứng làm tiểu thư nhà giàu? Đại tiểu thư chứ? Ánh mắt Mã Lan tối đi một thoáng, rồi lập tức nở nụ cười tươi.
Mấy năm không gặp, A Giao đã lớn thế này rồi. Không biết cái váy tôi mua ở Kinh Thành, cô có mặc vừa không? Nói rồi, Mã Lan lấy từ túi ra một chiếc váy công chúa viền ren. Kiếp trước thấy thím Út mua cho mình chiếc váy đẹp thế này. Tôi rất quý thím Út dù ít gặp mặt. Cũng vì vậy mà không hề đề phòng nhà chú Út. Cuối cùng hại cả nhà tôi thảm khốc. A Giao, con không mau cảm ơn thím Út đi. Trình Giao lúc này mới phản ứng, đưa tay nhận chiếc váy từ Mã Lan. Cảm ơn thím Út. Không có gì, tôi với chú Út chỉ có mỗi Quang Tông. Sau này sẽ coi con như con gái ruột mà thương. Con mau đi thử xem váy vừa không nhé. Trình Giao cầm váy bước vào nhà. Bà Trần có phần không vui, lẩm bẩm. Con dâu về mà chẳng mua gì cho tôi. Lại đi mua váy cho đứa con hoang này. Nó xứng mặc váy đẹp thế sao? Thật là phí của. Mã Lan thấy sắc mặt bà Trần không ổn. Lại lấy thêm một món quà từ túi ra. Mẹ, đây là con với Phú Quý, đặc biệt mua vòng bạc cho mẹ ở tiệm trang sức. Nhìn thấy vòng bạc, bà Trần lập tức cười tươi rạng rỡ. Ta biết mà, vẫn là con út và con dâu út hiếu thảo với ta nhất. Không như một số người. Khi nói câu này, bà Trần liếc Lý Thục Phân một cái đầy khó chịu. Đúng lúc đó, Trình Giao thay váy xong, bước ra từ trong nhà. Lúc này Trình Giao, xinh đẹp đến mức có thể nói là nghiêng nước nghiêng thành. Ngay cả sắc mặt Trần Phú Quý cũng thoáng thay đổi. Thím Út, con trông thế nào? Đẹp lắm, anh Giao xinh thế này. Sau này chắc chắn sẽ lấy được người thành phố. Đến lúc đó cha mẹ con cũng được nhờ con mà sống tốt. Nó mà đòi lấy người thành phố sao nổi. Bộ nghĩ người thành phố ai cũng không có mắt à? Mẹ nói gì thế? À Giao xinh đẹp vậy. Học hành cũng giỏi giang. Chỉ cần chăm chỉ rèn luyện, sau này chắc chắn sẽ làm nên chuyện lớn. Trên mặt Mã Lan không chút dấu vết giả tạo. Mẹ, cả nhà bốn người ta lâu lắm rồi chưa gặp. Quang Tông suốt thời gian qua cứ nhắc muốn gặp bà. Cháu yêu của bà. Mau theo bà vào nhà. Ba để dành nhiều thứ ngon cho cháu lắm. Trần Phú Quý và Mã Lan cũng theo vào phòng ngủ của bà Trần. Trần Phú Quý kể cho bà Trần chuyện ở thành phố. Nghe tin cháu gái ruột không những không chết, giờ đã thành tiểu thư nhà giàu ở thành phố. Bà Trần vô cùng phấn khởi, đứng bật dậy khỏi ghế. Phú Quý, con không đùa mẹ chứ? Những gì Phú Quý nói là thật. Chúng con từ xa xôi về đây. Sao dám đùa mẹ chuyện này? Vậy nên anh cả, cô nhóc trong nhà kia, thật ra là tiểu thư nhà giàu ở thành phố. Dù không muốn thừa nhận, nhưng Mã Lan vẫn gật đầu. Không ngờ thật. Trình Giao, cô nhóc đó lại có số mệnh tốt vậy. Nhưng số nó tốt cũng chẳng ích gì. Giờ cháu gái yêu của ta mới là tiểu thư thật sự. Đại tiểu thư. Cáo Nghĩa Nghĩa là cháu ruột của mẹ. Đợi nó biết thân phận thật của mình, chắc chắn sẽ đón mẹ lên kinh thành sống sung sướng. Bà Trần cười rạng rỡ cả mặt, như thể đã thấy cảnh cháu gái yêu đón bà lên kinh thành hưởng phúc. Lan em, nhà họ Trần ta lấy được con dâu tốt như con. Thật là phúc đức từ kiếp trước. Chuyện này con làm đúng. Quá đúng luôn. Loại như Trình Giao chỉ đáng làm bàn đạp cho cháu gái yêu của ta. Nhưng mẹ này, giờ còn một việc cần mẹ giúp. Chuyện gì? Trình Giao? Cô nhóc đó ngày càng giống người nhà họ Triệu. Chúng con sợ nó sẽ cướp mất thứ thuộc về Nghiễn Nghiễn. Nên... Nói đến cuối, Mã Lan hạ giọng kể kế hoạch của mình và chồng. Lúc này, nghe kế hoạch của con út và con dâu, bà không nghĩ ngợi gì mà đồng ý ngay. Bên kia, Lý Thục Phân nhìn Trình Giao trong chiếc váy mới. Cười nói, anh Giao, mặc váy mới đẹp thật đấy. Như tiên nữ trong phim vậy. Chú út thì mút tốt với con thế. Lớn lên phải báo hiếu họ thật tốt nhé. Dạ mẹ. Có câu không bỏ con thì không bắt được sói. Ai biết họ đang tính toán gì đâu. Ôi con bé này, sao lại nghĩ xấu về chú út thím út vậy chứ?
Nhìn mẹ trước mặt, Trình Giao như thấy lại chính mình kiếp trước. Kiếp trước cô cũng ngây thơ như vậy. Cha chắc sắp về rồi. Chúng ta ra đầu làng đón cha đi. Cha con phải sáng mai mới về được. Mẹ, tối qua con mơ một giấc. Bồ Tát trong mơ bảo con, cha được nghỉ sớm một ngày. Nên tối nay chắc chắn cha sẽ về. Con ngốc, mơ thường ngược lại. Làm sao tin được? Nhớ đâu là thật thì sao? Bồ Tát không lừa người đâu. Chúng ta ra đầu làng xem thử. Cũng chẳng mất gì. Nếu cha thật sự về, thấy chúng ta đừng đón ở đầu làng. Cha chắc chắn sẽ vui lắm. Hai mẹ con cứ thế đứng ở đầu làng, đợi hơn 1 tiếng. A Giao, chúng ta về thôi. Mẹ còn chưa cho lợn ăn. Xem ra giấc mơ của con là giả dối. Trình Giao nhìn về phía trước, khẽ cau mày. Con nhớ rõ, kiếp trước cha về vào buổi chiều tối. Chẳng lẽ vì con sống lại, mà nhiều chuyện đã đổi hướng phát triển? Đúng lúc này, trong tầm mắt cô, đột nhiên xuất hiện một bóng dáng quen thuộc, đang từng bước tiến về phía này. Mẹ nhìn kìa, là cha, cha thật sự về sớm. Là cha đúng không? Là cha đúng không? Lý Thục Phân vẫy tay với chồng. Anh Huy, ở đầu làng này. Thấy vợ con, Trần Quang Huy, chạy nhanh tới, ôm chầm lấy Lý Thục Phân. Thục Phân, sao hai người lại ở đây? Bị chồng bất ngờ ôm. Mặt Lý Thục Phân đỏ bừng. Anh Huy, mau thả em xuống, con còn ở đây mà. Hi hi. À đúng rồi, giờ này sao em với anh Giao lại ở đầu làng? Chúng em đợi anh đấy. Đợi anh? Sao hai người biết anh về sớm một ngày? Lý Thục Phân kể cho chồng về giấc mơ Bồ Tát báo cho Trình Giao. Nghe vậy, Trần Quang Huy càng bất ngờ. A Giao, giấc mơ này linh thật đấy. Bồ Tát báo mộng đương nhiên linh, nhưng thật ra con còn mơ thấy chuyện khác. Chúng ta đến miếu thổ địa đi. Trước mặt Bồ Tát, con sẽ từ từ kể cho cha mẹ nghe. Nếu là Bồ Tát báo mộng, đương nhiên phải nói rõ trước mặt Bồ Tát. Nếu cô nói thẳng với cha mẹ rằng bà thông đồng với chú út thím út hại cả nhà mình, cha mẹ chắc chắn không tin, nhưng đổi cách thì sẽ khác. Mơ gì mà phải nói trước mặt Bồ Tát? Giấc mơ rất quan trọng, chỉ có Bồ Tát chứng minh, con không nói dối. Thấy vậy, Trần Quang Huy không hỏi thêm. Cả nhà ba người đi về phía miếu thổ địa. A Giao, đừng úp mở nữa. Mau kể cho cha mẹ nghe giấc mơ của con đi. Trình Giao gật đầu, bắt đầu kể chuyện trong mơ. Kể về việc bà Trần thông đồng với nhà con út, định hại cả nhà ba người họ. Lý Thục Phân đầy mặt không tin nổi.